Ok, các bạn có biết là trưa nay đi học về, trời khá là nắng và mệt nên là mình lười nấu cơm. Thế nên là mình lên Shopee Food thì mình thấy nó có một cái khuyến mãi, một cái cửa hàng khuyến mãi là mua một suất cơm tặng một suất cơm. Mình quyết định là may as well order it. Mình quyết định là order cái suất khuyến mãi về luôn. Đúng rồi, bị ham rẻ. Ok, mà well, to be fair, cái món đấy nó ngon thật ạ. Nó là một cái suất cơm thịt bò. Và một điều mà mình đã hơi bị là không lường trước được là cái suất cơm thịt bò đấy nó rất là nhiều. Like, that portion was not for a human. Nên là mình có double cái suất to chả bá đấy. Kết cục là mình quyết định cố ăn hết. Thế xong là từ trưa cho đến tầm chiều hôm nay mình nằm vật trên giường. Có lẽ là nó gần giống như là bị bội thực á. Do cố nhét nhiều thức ăn quá vào bụng. Mình không muốn để cơm lay lắt cho đến buổi tối. Tại vì mình không muốn làm tối lại không được ăn cơm nhà nấu ấy. Đây là cách mà các cái cửa hàng ấy mà đặt đồ ăn ở trên mạng, lùa bạn vào đặt đồ. Các bạn có thấy có mấy cái món ở trên Shopee Food ấy mà họ để $1, xong bạn nghĩ kiểu tức là mình chỉ cần phải trả tiền ship thôi nhỉ? But no, ấn vào để lấy được cái $1 đấy thì bạn phải đặt một món khác. Giá của nó cũng như là chưa có khuyến mãi ấy. Mình không ham rẻ, mình ham bạn. Yeah, that is very smooth. Yeah, đấy là câu chuyện của ngày hôm nay. Story of the day.